cả các bé. Chị rất vui khi được gặp lại các bé trong chương trình ngày hôm nay. Ngày hôm nay chị sẽ hướng dẫn các bé tô màu những bông hoa tulip đấy. Các bé có biết bông hoa tulip là hoa gì không nào? Rất là thơm và đẹp đấy các bé ạ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào tô nhé. Đây là những chiếc lá của bông hoa tulip đấy.
Bây giờ chị sẽ vẽ thêm ông mặt trời nhé. Đây là ông mặt trời tỏa nắng. Khi những bông hoa của chúng ta nở thì chúng ta rất cần đến ánh nắng mặt trời đấy các bé ạ. Chị đã vẽ thêm mặt trời vào đây rồi đấy. Chị đã hoàn thành bức tranh của mình rồi. Các bé thấy thế nào? Rất là sáng tạo và đẹp phải không nào? Các bé hãy cùng theo dõi bức tranh của chị nhé. Hẹn gặp lại các bé trong những chương trình lần sau.